Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cách mà chúng ta có thể làm được một cái vòng tròn nghệ thuật nhé. Đầu tiên là các bạn hãy chọn cho mình cái công cụ là vẽ đường line segment tool đó. Sau đó là để cho mình cái màu của cái đường line này sẽ là một cái màu trắng. Rồi ok. Các bạn có thể kích đúp vào cái đường viền này thì chúng ta có thể đổi được cái màu của nó các bạn nhé. Ấn Shift để chúng ta vẽ một cái đường thẳng nào. Sau đó là các bạn hãy vào cho mình cái công cụ là Effect này, Distort and Transform này, vào cho mình cái phần Transform. Ở đây là mình muốn xoay, vừa copy này, vừa xoay cái đường thẳng này với một cái tâm ở chính giữa. Nên là về cái phần đặt vị trí tâm thì các bạn sẽ để ở giữa giúp mình nhé. Click vào Preview lên. Mình sẽ quay mỗi cái đường thẳng cách nhau khoảng 2 độ. Và cái số copy nó sẽ là bằng 360 độ. Một vòng tròn chia cho 2 nó sẽ là bằng 180, và mình sẽ trừ đi cái đoạn đầu và đoạn cuối là 2 góc, thành ra nó chỉ có là 178. Ấn ok giúp mình. Đến đây rồi thì chúng ta tiếp tục vẽ một cái hình tròn, sử dụng cái lệnh Ellipse tool, phím tắt là L các bạn nhé. Các bạn hãy ấn phím A này, Shift, sau đó là đặt tâm vào giữa, vẽ vòng tròn bên trong. Cho mình cái màu là màu đen đi. Đây, chọn vào cái màu foreground đây các bạn này. Hay là cái phím của mình là phím X, Fill là màu nền. Mình cứ nhầm gọi sang ở trong Photoshop, đấy là màu foreground. Mình sẽ kích đúp vào đây để mình sẽ chọn là màu đen. Ok này. Sau đó là các bạn hãy vào cái phần Effect này, chọn cho mình Distort and Transform, Zigzag, Preview lên. Cái này thì mục đích của chúng ta là chúng ta sẽ tạo ra một cái vòng tròn với cái đường biên lượn sóng là khác nhau. Các bạn hãy vào cho mình cái phần là Relative. Relative thì ở đây cái biên độ nó sẽ cao hơn so với cả Absolute các bạn nhé. Nên là mình sẽ chọn cái đầu tiên và chọn cho mình là cái góc nhọn, cái góc corner. Còn Smooth nó sẽ là cái đường bo mềm. Chọn cho mình cái corner giúp mình nhé. Đến đây thì các bạn hãy tăng cái phần thông số của Radius per segment lên. Đó, các bạn hãy nhìn vào cái sự thay đổi của chúng ta này. Ở đây là các bạn có thể làm cho nó cái đường này nó ngắn bớt lại, cái đường biên độ nó ngắn bớt lại. Đến đây thì mình nghĩ là với cái thông số nó rơi vào cái size là 5% và cái segment nó khoảng 34 là hợp lý. Các bạn ấn ok. Sau đó là chọn toàn bộ hai cái đường vòng tròn mà chúng ta vừa mới vẽ xong. Object này, Expand, vào cái công cụ là Sharp Build Tool, phím tắt là Shift M, ấn phím Alt để cho nó là đang là chuyển từ dấu cộng. Các bạn nhìn cái phần mũi tên của nó đang là dấu cộng nhé. Sau ấn phím Alt nó sẽ chuyển thành dấu trừ. Bây giờ mình sẽ quét bớt đi, có nghĩa là mình sẽ xóa những cái phần ở bên trong đi, xóa cái phần giao của hai cái đường này đi nhé các bạn nhé. Sau khi mà các bạn đã tạo được một cái vòng tròn với những cái đường line và biên độ khác nhau rồi thì các bạn hãy thêm cho mình một cái bước nữa là vào cái công cụ Trim Tool. Chúng ta hãy cho nó quay một góc 40 độ đi. Đó, nhìn cho nó đẹp hơn. Và các bạn hoàn toàn có thể thay đổi được cái góc của nó bằng cách là các bạn kích đúp vào đây. Ở cái phần Red này các bạn có thể thay là 40 độ hoặc là 20 độ hoặc là 10 độ theo ý của các bạn nhé. Và chúng ta cần sử dụng thêm một cái lệnh về Wrinkle Tool nữa. Đây, mình sẽ làm cho cái đường line nó sẽ tự nhiên hơn nữa. Mình nháy 2 lần nha các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ được các cái đường line như vậy. Tiếp đến là các bạn cần phải làm cho cái phần đường biên này nó được mờ vào trong với cái nền màu đen này. Vậy thì chúng ta phải vẽ một hình tròn, đặt tâm vào giữa, ấn Alt Shift để chúng ta có thể vẽ một đường tròn đồng tâm. Sau đó là vào cái phần Gradient, chọn cho mình cái tool Gradient bên này và đặt chuột trái vào đây để chúng ta xác định cái điểm của chúng ta ở trên cái vòng tròn này. Rồi, chọn cả hai. Vào cho mình cái phần Transparency, vào Make Opacity Mask. Vòng tròn của chúng ta là đã được ăn nhập với nền ở cái phần đường viền bao quanh. Bây giờ chúng ta chỉ có một cái việc rất là đơn giản, đó chính là các bạn hãy chọn vào cái vòng tròn này, Ctrl C, Ctrl S để chúng ta sẽ copy paste tại chỗ. Sau đó là các bạn ấn là Alt Shift và kéo vào bên trong gần tâm. Đến đây thì các bạn hãy Ctrl T nha, các bạn hãy
xoay nó một góc đi, tùy ý các bạn thôi, không bắt buộc nhá. Tiếp tục với Ctrl C, Ctrl F cái vòng tròn ở bên trong, chúng ta lại cho nhỏ hơn nữa vào. Rồi, và kết quả của chúng ta sẽ đạt được nó sẽ được là như vậy. Với kiểu vòng tròn nghệ thuật như vậy thì các bạn có thể ứng dụng nó ở trên thiết kế bìa sách này, thiết kế poster này, thiết kế trên những cái sản phẩm nó liên quan đến nghệ thuật một chút thì nó sẽ rất là đẹp. Và cái này mình tin chắc rằng là nếu như bạn nào mà đam mê và yêu thích những cái kiểu phong cách như vậy thì sẽ tìm ra cho mình những cái ứng dụng rất là hay. Và cái nội dung của mình cũng chỉ đơn giản như vậy thôi. Nếu như bạn nào yêu thích cái nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ bên mình nhé. Bên mình có ra một kênh mới là kênh Olim Design, sẽ chia sẻ những cái kiến thức liên quan đến tư duy thiết kế này, những cái kinh nghiệm chúng ta sẽ làm trong các cái dự án, nên là rất mong sẽ được các bạn ủng hộ trong cái thời gian tới.